Làm sẵn rồi hả anh? Thôi giờ mới làm. Thôi giờ mới làm hả? Alo. Biết đường xa ta đi trước đi. Ai đấy à? Ai đấy nhỉ? Em là Ai hả? Em nhưng em đang ở trong Sài Gòn vậy thôi. Có vợ em làm trong chợ rồi. Vâng. Vợ em làm trong chợ. Vợ em nó không chắc nó làm cái giờ đấy đâu. Vợ em không chưa chắc nó làm cái giờ đấy đâu. Không biết nào đi anh vào anh bảo chứ làm giờ em. Khóa gì anh? Việc của em làm bình thường. Xong rồi anh ơi. Mình lên.